Anh Hiếu ơi, nhà bố em đang làm nhà, anh đã cho bố em bức tranh được không? Ok em. Em muốn này, anh làm cho bố em bức tranh như thế này. Không còn nghi ngờ gì nữa, đây là lần đầu tiên chàng trai Hải Dương đắp bức tranh xi măng tặng bố người yêu. Nhìn từ xa chúng ta có thể thấy chàng trai đang phác họa bức tranh. Trong nháy mắt, nó trở nên sống động như thật. Những tác phẩm nghệ thuật trường tồn có thể lưu truyền hàng trăm năm. Với khối óc vô cùng sáng tạo, chàng trai tạo nên một kiệt tác mã đáo thành công vô cùng có giá trị. Ngựa tượng trưng cho sự mạnh mẽ, bền bỉ và kiên trì. Hình ảnh 8 con ngựa uy phong, dũng mãnh đang phi trên khắp các nẻo đường dài, biểu tượng cho sức mạnh, sự đoàn kết mang tới thịnh vượng, phát đạt và thành công. Thật bất ngờ khi biết rằng phải mất 30 ngày kiên nhẫn để chạm khắc nên một kiệt tác nghệ thuật xứng tầm quốc tế. Đây chắc chắn là cao thủ trong ngành điêu khắc Việt Nam. Bạn có thấy vậy không? Hãy để một vài lời nhận xét nhé. @vn, cảm ơn bạn rất nhiều.